Mình xin chào các bạn ha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay á, mình sẽ nói tới cái vấn đề switch Acrobat. Nhiều bạn hỏi mình sau thời gian xài switch Acrobat như thế nào. Mình chẳng quảng cáo cho cái hãng switch Acrobat đâu nha các bạn nha. Switch Aco gì đâu. Thì mình nói luôn. Ví dụ như ở đây bàn phím của mình, các bạn nghe âm thanh của nó nha. Đây, các bạn nhìn ha. Thì nguyên cái phím này các bạn thấy nổi cao nè, nguyên này bị lõm giữa nè, nó lùng hơn do nó xài keyboard brown. Tất cả những cái phím các bạn nhìn nè, khó đánh lắm. Đó, khó đánh lắm nó bị lõm, nó mất chỗ này do là nó xài cái bóc rau. Còn phía trên này xài là dàn này là dàn Aco nha các bạn. Dàn này dàn Aco, các bạn nghe âm thanh của Aco âm trầm, ấm, giòn. Các bạn nghe âm của Brown các bạn, nó có tiếng chạch chạch. Chơi game thì rất là thích các bạn, nhưng mà nó có một cái vấn đề, đó là khi mà mình ráp với Acrobat mình ráp với con Acrobat thì nó không có được, là tại vì cái Aco cái chân nó dài. Coi Aco thì chân nó dài, còn cái con này chân nó ngắn lắm. Giờ mình quyết định hôm nay mình sẽ thay luôn nguyên cái dàn cái background này sang Aco hết các bạn. Này xem nó ngắn, con dài. Rồi nhìn đây là Acrobat nè. Các bạn nhìn Acrobat thì mình coi thử nha. Đây. Lò xo thì Acrobat nó hơn nhiều. Các bạn nhìn Acrobat chân tem Acrobat. Con này chưa lúp. Coi thử một con nè, một con rau coi. Bạn nhìn rau thì tháo, còn nói chung mà housing stem với chân housing thì rất là tốt các bạn. Rau đó, các bạn nhìn là so brow nhỏ hơn rất là nhiều. Bạn nhìn thấy nhỏ hơn nhiều. Nhỏ hơn đồng nghĩa độ nặng, không phải là độ nặng giảm đi nhiều đâu nha các bạn. Ngắn hơn rất là nhiều các bạn. Ngắn hơn rất là nhiều đó, các bạn nha, ngắn hơn rất là nhiều. Chân tem của brow với chân tem của Hồng này, mình thổi lấy thước đo đi ha. Nó nghe có nghĩa là nguyên cái đoạn trên của
cái stem đó, nguyên cái dàn trên của stem keyboard nó chỉ mới được có cái còn mất đi 3 cm nào, xin lỗi, mất đi 3 mm các bạn nhìn, nhìn thấy không, nên là nó bị hủng ở giữa, gõ khó lắm, gõ nó khó chịu, mà nó hụt tìm phím luôn á, gõ không có được luôn. Như vậy thì hôm nay mình sẽ quyết định mình thay toàn bộ cái con Keyboard Brown sang con Acrobat nha các bạn nha. Đây là so nè. Đó, bạn nhìn thấy không? Rồi, giá thì hai con ngang ngửa nha. Nên là bạn nào hỏi là bây giờ mua cái nào thì mình khẳng định với các bạn luôn, mua Acrobat cho mình. Nếu mà dân game mà dân xài bàn phím Cherry ấy nha, là khỏi suy nghĩ đến con Keyboard Brown. Mặc dù mình là người thần tượng gia đình nhà Keyboard á, nhưng mà sau khi mình xài Acro xong mình bỏ luôn con Keyboard Brown luôn. Các bạn hỏi tại sao thì mình đã nói rồi, là các bạn thấy nguyên dàn này nổi trên cao hết rồi, mà con Keyboard Brown á lùn xuống dưới hết rồi. Mà cái đường chạy không phải nó lùn, là cái đường chạy nó ngắn đâu nha các bạn nha. Đường chạy nó không có thua gì thằng Acrobat nhìn nó dài vậy, nhưng mà cái đường chạy nó sẽ rất là ngắn. Và thứ hai là nó không có bị cấn phím. Các bạn sử dụng bàn phím Cherry nó không có bị ấn nè, nó lòi lên nè, các bạn nhìn thấy không? Nó lòi lên nè, đó, nó lòi lên nè, thấy chưa các bạn ha? Đó, đâu bao giờ cấn phím được. Đấy, bạn nào ngược ha, bạn nào mà dùng bạch ngược nè, con đây là bạch ngược nè, con này mặc dù là 870 MK 870, nhưng mà con này là bạch ngược chứ không phải bạch xuôi. Các bạn nhìn nè, đó, như vậy thì đâu có bao giờ cấn. Còn bạch xuôi thì chắc chắn là bạch xuôi không cấn rồi, nhưng bạch ngược thì có thể cấn. Nhưng mà con này thì không cấn gì, cái chân tem nó dài quá đi, nó đội lên một đoạn thì mình lúc mình đo cho các bạn coi rồi đó, không phải là 13 đâu mà 14 rồi nè, gần 14 con này đo rồi để các bạn lưu ý. Bây giờ thì thay thôi các bạn. Thì trong quá trình thay thì các bạn, tại vì mình để đoạn giữa nè, đây nè, mình để cái đoạn trên là toàn bộ thay Acrobat hết rồi. Thì bây giờ mình sẽ bây giờ phím chữ các bạn ha. Nhiều bạn hỏi mình là sao cái Keyboard Brown chuyển qua Acrobat hết. Thật ra khi xài Acrobat xong á, với những người đánh máy mình không nói nha, nhưng mà với những người mà chơi game á, thì chắc chắn là các bạn sẽ thử đi. Các bạn ví dụ như nhiều khi mình nói các bạn không tin, các bạn mua 10 con thôi, 10 con Keyboard Brown vậy các bạn bỏ vô các bạn test, các bạn sẽ thấy dân game thì Keyboard Brown đó không còn phù hợp nữa, có một con nó tốt hơn rồi. Thật ra khi mà chưa có Acrobat thì mình đã xài Keyboard Brown mình thấy tốt nhất. Nhưng mà có Acrobat rồi á, thì nó khác nè, các bạn nghe phím nè, nó có tiếng chạch lưỡi gà nhẹ. Đó, có tiếng chạch các bạn nghe. Rồi thì chút nữa mình thay cái con Acrobat cho các bạn xem nè, chứ mình không có đi quảng cáo cho hãng Acro luôn nha, chẳng ai trả tiền mình đi quảng cáo đâu, mình cũng không có rảnh đâu mình quảng cáo. Clip này mình làm là lúc này là khoảng 4-5 giờ sáng nha bạn, cho nó âm thanh nó xung quanh không ồn ào, làm cho bạn. Tại vì nhiều bạn á, có điều kiện thì mua thử tới thử lui, nhiều bạn không có điều kiện mua thử tới thử lui thì mình khuyên các bạn cứ Acrobat chơi vừa rẻ vừa ngon. Còn khi nào mình có điều kiện thì mình test nhiều con, chứ còn cái Keyboard Brown thì mình nói rồi, hồi xưa giờ mình xài cái Keyboard Brown không xài nó thích lắm. Đây là những con Acro đó các bạn nghe, đây là những con Acrobat nha. Đây mở con cho các bạn nghe luôn.
Đất của bạn dính chân luôn, lên luôn, để con khác đi ha. Rồi để đây rồi, mình tiếp tục các bạn ha. Giờ thay vô, gỡ cho các bạn. Nặng quá thì các bạn bóp chân vô, lấy cái tay chọt giữa này kéo lên, nó không bị cong chân. Đó. Cứ nặng quá các bạn lấy cái đồ bóp vô, lấy cái ngón tay chọt giữa. Cây bóp rau chắc quá, mình không biết sao nữa, nhưng mà cái con cây bóp rau này mà gắn vô cái con nào rồi xong rồi hình như là nó không muốn ra luôn á. Đó, các bạn nhìn thấy mạch ngược ha, nè mạch ngược rõ đèn nó nằm trên đó. Tùy bạn, có bạn thích xuôi, có bạn thích ngược. Mình thì mình thích nói chung là mạch xuôi thì các bạn được lựa nhiều hơn, lựa khi khác nhiều hơn. Còn mạch ngược thì chúng ta cẩn thận chút trong vấn đề lựa là được. Đó, các bạn nhìn ha. Bây giờ mình sẽ ráp lại ha. Rồi, những con này là chưa plug nha các bạn nha. Con này là chưa plug. Tất cả những con này là mình chưa lúc hết, nhưng mà mình cảm thấy nó không có sượng nên mình bỏ vô mình xài luôn. Con nào mình sượng mình sẽ lúc mỏng cho các bạn xem. Cái con nào sượng mình mới lúc. Cứ con nào sượng thì mới lúp các bạn, chứ mình không có phải con nào cũng lúp đâu. Làm vậy thì các bạn đỡ tốn tiền lúc mà nhanh hơn. Nhiều bạn nói chứ nên lúc hết thì này tùy. Mình thấy nó không, mục đích lúc là gì, cho nó trơn tru, cho nó xài cho nó tốt, hay là nó không có nghe, nhưng mà dầu nhớt vô nó dễ dính bụi lắm. Này tùy người thôi, chẳng ai giống ai, mỗi người sở thích. Mình thấy nó trơn trượt, nó ổn rồi, cái nhựa nó làm với nhau nó ổn mà chẳng núp làm gì. Vô ấm. Rồi giờ mình tháo lại con Mario nãy nha. Rồi như vậy không phải là
do là cái con kia nó lỏng quá. Đúng rồi ha. Rồi do chất lượng nhựa các bạn, do cái nhựa này nhựa PPT. Rồi các bạn đợi mình xíu nha. Rồi các bạn nhớ con này bữa hổm không các bạn? Cái con này á, là mình dùng cái Gateron cáp. Các bạn thấy nhựa nó khác, các bạn nghe âm thanh nó khác. Gateron cáp các bạn. Đó. Nó to, nó giòn. Vì do cái nhựa của cái do cái nhựa của con kia này đó cần. Cái nhựa này mình thích hơn nè, nhựa này rẻ tiền hơn cái nhựa cây khác đó các bạn thì nó rẻ tiền hơn. Đó. Gọn lại để đây tạm đi. Rồi mình ráp lại mà ha. Chữ N. Rồi chữ F. Chữ X. Chữ H. Chữ Y. Chữ Y. Rồi còn này coi đây. L M. Đó rồi cái bàn phím nhẹ các bạn ha. Đây CMMK 870 nữa các bạn, nhưng mà mạch này con này là mạch ngược nha, không phải con mạch xuôi. Mấy con mới ra sau này là mạch xuôi nè, con này là mạch ngược nè các bạn. Chân nè chưa, tay em chưa tháo luôn nè, chưa mót chứ mà con này chưa mót nha. Đó các bạn thấy giờ bàn phím bằng hết rồi, nó cao nè, chứ nếu không là anh thấp chậm rồi. Đó, con này các bạn nghe âm thanh của Gateron à.
Gateron cũng được các bạn, chắc chắn ai nói rơi nhiều mình thấy lên bàn phím cũng chắc chắn ngon lành lắm, không có cảm nhận rơi nhiều. Núm này xài rất là tốt. Nói chung là mình thích Cherry. ASA, SSA, SAS gì á, hoặc là SA gì mình không thích bằng, XDA cũng không thích bằng, mình thích Cherry, chơi game mình thích Cherry. Các bạn thấy không, chân nó nè, nó ngắn quá. Mất đoạn luôn ha. Coi ráp với các bạn quen nè, các bạn tháo ra chơi thời gian này các bạn lưu ý rồi các bạn sẽ thấy. Tại dàn lỗ này chắc chắn nó phải vô khớp với lá đồng rồi, mà lật ngược lại các bạn đẩy cũng không vô được đâu. Rồi để đó là ha, ta thử ha, ta thử âm thanh cho mình lên cái dàn bàn phím này coi nó làm sao ha. Âm thanh trầm ấm to, nhưng mà cũng vừa phải, độ rơi phím không nhiều lắm nha các bạn. Con này cũng không rơi nhiều đâu, con Gateron cũng không rơi nhiều đâu, các bạn nhìn thấy mức độ rơi cũng không nhiều đâu, nó vừa thôi. Con Gateron cáp này mình đánh giá cao lắm, về bản V2 này mình đánh giá cao lắm các bạn, chơi game rồi này nó thấy ok. Thử lại lần nữa các bạn nha. Phím không có độ rung lắc các bạn, tab không có độ cái tab này không có độ rung lắc. Mỗi người một cái sở thích, mình thích những cái con linear này. Sau khi mà mình sử dụng một thời gian test thử thì mình rất thích là cái con này các bạn, cái con Acrobat Slaver này. Bây giờ nếu mà quyết định lựa chọn để mua Acrobat với lại Keyboard Round thì 99,99% mình sẽ mua Acrobat nha các bạn. 290.000 290.000 cho một vỉ này, 45 con thì mình cho 300.000 đi, thì 60 khoảng 64 24 hả, 4
40 con, 45 con, 84, vậy khoảng 6 mấy 7 nghìn, 7428, chắc cỡ gần 7 nghìn con. Hai con này ngang giá nhau. Mình không biết các bạn mua làm sao, nhưng mà mình mua thì nó chệch chệch nhá nhau nhút, một chút các bạn, không nhiều đâu, thì nó chệch chệch nhá nhau một chút, thì các bạn có thể mua. Mình thì mình quyết định mua con này, mình chọn mình chơi game mình thấy nó phù hợp. Còn các bạn thích con này, các bạn có thể mua con này. Thì con này nó thấp. Bạn nào gõ con bản á, gõ con bản thì gọi con này phù hợp lắm các bạn. Bạn nào gõ con bản á thì rất là phù hợp với con này. Tại vì nó cái đoạn đường đi nó ngắn, mà nó phím nó thấp, mình đặt cái like mình giữ luôn đây nè thì được, ok đó. Còn thứ hai nó có cái chế độ là chống nước hay lắm các bạn. Con này mấy lần mình đổ nước là mình cũng chưa thấy xì khối bàn phím. Để ly nước trà sữa mình ngồi mình làm việc cái đổ ngang mà hên cái dạng này á, nó che kỹ lắm. Cái mình tắt điện rồi hết, mình lấy ra mình vệ sinh lại sạch tiếp bình thường, không có gì. Housing của con này, nhựa của con này cũng tốt, nhưng mà bị cái là nó hay cấn phím. Mình lựa phải lựa, chứ không lựa nó hay cấn đó. Thứ hai là nó sau khi xài qua con này xong á thì sau khi xài qua con âm cô bạc xong mình cũng không biết nữa, nhưng cái cảm nhận mình là mình thích cô bạc lắm các bạn. Nó đánh nó giòn, âm nó ấm giòn, độ nảy nó rất là tốt với bản thân mình đánh mình lại cảm thấy nó rất là đã. Độ nảy nó vừa tay đúng không ạ? Ở các khu vực khác nhau thì âm nó sẽ có tiếng khác nhau nha các bạn, tại vì nó sẽ gần những con ốc mà nó vặn vô á, nó sẽ có cái âm khác nhau, không thể nào âm trùng 100% đó, mức tương đối thôi. Rồi thì sau khi mình thay toàn bộ Acobac vô cho cái bàn phím CMMK 870, mình cảm thấy là rất là ổn các bạn. Bạn nào mà tính mà mua giữa hai con này với nhau á, nếu bạn đánh con bản thì mua con này, chứ còn mà bạn mà chơi game rồi này nọ thì mình nghĩ là con này cũng không có sượng. Mình test con này sượng nhẹ nè, thường thì sẽ không sượng nữa các bạn. Về gắn luôn khỏi cần lúp làm gì, lúp nó trơn trượt hơn, nhưng mà nó dễ bụi lắm. Nhà bạn nào mà gần mặt đường á, thời gian bạn dở ra cái chân này nè, đen xì hết đen xì luôn á. Nên là mình cũng ít lúp, rảnh thì lúp mỏng thì các bạn chỉ cần lấy cái đây mình có nói lúp mỏng, các bạn chỉ cần lấy cái này nè, các bạn khỏi cần tháo ra luôn, các bạn lấy sẵn miếng giấy khăn giấy mỏng á, các bạn đây quét vô nè, đó các bạn thấy không, mình có mở nè, quét vô nè, rồi bên này quét vô, rồi sau đó các bạn bóp xuống mấy cái, tất nhiên là nhớ nhiều nha. Rồi các bạn bóp. Rồi bóp xuống mấy cái vậy xong rồi bạn lấy cái khăn giấy các bạn lau sơ một cái rồi xong, lúc mỏng khỏe, khỏi phải tháo ra, nó đỡ phiền, đỡ phải mua mấy cái này cũng gần 100.000 cái, không tốn tiền ủ. Rồi tới đây mình xin phép các bạn là mình kết thúc cái video tại đây. Mình xin chào
và chúc tất cả các bạn thành công. Xin chào.